Đêm kinh hoàng thứ 6 ngày 13. Vào buổi tối đêm thứ 6 ngày 13, một chuyến xe từ thiện lăn bánh rời Phú Nhuận, Sài Gòn. Đoàn người gồm 13 thành viên, tràn đầy nhiệt huyết. Trên xe tiếng cười nói rộn ràng vang lên giữa những âm thanh rì rào của cơn mưa đầu mùa. Trang, cô gái trẻ đầy lòng nhân ái, ngồi bên cửa sổ, ánh mắt rạng rỡ nhìn về phía chân trời. Chuyến đi dường như trôi qua êm đềm cho đến khi chiếc xe tiến vào một đoạn đường đèo hoang vắng ở miền Trung. Không gian bỗng trở nên lạnh lẽo khác thường. Từ radio, một giọng nói rè rè vang lên. Thứ 6 ngày 13, các người không nên có mặt ở đây. Cả xe chìm trong im lặng. Lái xe cố tắt radio nhưng nó vẫn cứ phát ra âm thanh kỳ dị. Ngoài cửa sổ, màn sương mù dày đặc phủ kín, che khuất mọi tầm nhìn. Rồi đột nhiên, một bóng trắng lướt ngang đầu xe, khiến tài xế giật mình đánh lái. Chiếc xe lao vào vách núi, tiếng hét xé toạc màn đêm. Khi Trang tỉnh lại, mọi thứ xung quanh đã trở nên hỗn loạn. Chiếc xe bị lật nghiêng, các thành viên nằm bất động. Trang loạng choạng bước ra ngoài, nhưng khung cảnh trước mắt khiến cô sững sờ. Cả đoạn đường chìm trong bóng tối, không có dấu hiệu của sự sống. Cô gọi to, mọi người ơi, có ai không? Nhưng đáp lại chỉ là tiếng vọng của chính mình. Trang bước đi trong vô định, cho đến khi nhìn thấy những người bạn của mình đứng thành hàng, gương mặt vô hồn, ánh mắt trống rỗng. Họ đồng thanh nói, Trang, tại sao cậu còn ở đây? Chúng ta đã chết rồi. Lúc này Trang chợt nhận ra chân mình không chạm đất. Cô cúi xuống và thấy thân xác mình nằm cạnh chiếc xe. Một cảm giác lạnh buốt xuyên qua tim cô. Bóng trắng ban nãy xuất hiện trước mặt Trang, lộ rõ hình dáng là một người phụ nữ mặc áo dài trắng với ánh mắt đầy u buồn. Các ngươi đã phạm vào đoạn đường cấm kỵ, nơi không dành cho người sống. Bóng trắng biến mất, để lại Trang với nỗi đau và sự hối hận. Từ đó, người dân quanh khu vực kể rằng vào mỗi đêm thứ 6 ngày 13, họ thường nghe thấy tiếng cười, tiếng nói và cả tiếng gào thét vang lên từ đoạn đường đèo ấy. Chuyến xe từ thiện với 13 người, một câu chuyện mãi mãi không có lời giải đáp. Trang đứng bất động giữa không gian lạnh lẽo, bóng tối bao trùm. Cô cảm nhận được hơi lạnh len lỏi vào từng thớ da, mặc dù xung quanh chẳng có lấy một cơn gió. Tiếng rì rầm kỳ quái bắt đầu vang lên từ phía xa, như tiếng người thì thầm nhưng không thể nghe rõ. Trang cố bước về phía chiếc xe, nơi thân xác của cô và những người bạn nằm bất động. Nhưng mỗi bước đi, không gian lại như kéo dài vô tận. Chợt, những bóng người từ từ xuất hiện trong làn sương mờ ảo. Họ khoác trên mình những bộ quần áo cũ kỹ, ánh mắt trống rỗng, hằn lên nỗi oán hận. Trả mạng cho chúng ta. Tiếng thì thầm giờ đây rõ mồn một, văng vẳng khắp nơi. Trang sợ hãi hét lên, chúng tôi không làm hại ai, tại sao lại ám chúng tôi? Một bóng người cao gầy tiến lại gần, khuôn mặt chỉ còn là hộp sọ trơ trọi. Giọng nói như vọng từ cõi âm, nơi này là nghĩa địa của chúng ta, các ngươi đã phá vỡ sự yên nghỉ. Trang rùng mình, nhớ lại những câu chuyện về đoạn đèo này, nơi từng xảy ra một vụ tai nạn thảm khốc nhiều năm trước. Chiếc xe chở đầy người lao xuống vực, không ai sống sót. Từ đó, đoạn đường này bị đồn là nơi ma ám, nhưng cô không nghĩ điều đó lại có thật. Trang lùi lại, ánh mắt ngấn nước. Chúng tôi không biết, làm ơn tha cho chúng tôi. Những bóng ma không trả lời, chỉ đứng nhìn Trang. Đột nhiên, từ phía chiếc xe, một luồng sáng yếu ớt phát ra. Trang quay lại, thấy một người bạn của mình, Linh, đang đứng đó, giơ tay ra hiệu. Trang, nhanh lên, theo tớ. Không còn lựa chọn, Trang lao về phía Linh. Nhưng khi đến gần, cô nhận ra ánh sáng phát ra từ Linh là ngọn lửa bùng cháy trên người cô ấy. Linh nở một nụ cười đầy ám ảnh trước khi tan biến thành tro bụi. Trang bật khóc. Lúc này, từ xa vang lên tiếng còi xe và ánh đèn pha lóe sáng. Một chiếc xe tải dừng lại bên cạnh xác chiếc xe từ thiện. Người tài xế bước xuống, kinh hãi hét lên khi thấy cảnh tượng trước mắt. Nhưng Trang biết, ông ta không thể nhìn thấy cô. Tiếng còi hú của xe cứu thương vang vọng trong đêm, nhưng với Trang, mọi thứ đã quá muộn. Cô chỉ còn là một linh hồn mắc kẹt giữa nơi lạnh lẽo và u ám này. Trang lang thang giữa màn sương dày đặc. Dù đã hiểu rằng mình không còn thuộc về thế giới con người, cô vẫn không thể chấp nhận số phận. Nỗi hoang mang, sợ hãi và tuyệt vọng bao trùm lấy tâm trí. Những tiếng bước chân rời rạc vang lên sau lưng. Trang quay lại, nhưng không có ai. Cô tiếp tục bước đi, nhưng tiếng chân vẫn bám sát như đang theo dõi từng cử động của cô. Cảm giác ngột ngạt ngày một nặng nề, mỗi hơi thở như bị một bàn tay vô hình siết chặt. Trang đến gần một khúc cua trên đèo, nơi ánh trăng mờ nhạt rọi xuống một cây cổ thụ lớn.
Dưới gốc cây, cô thấy một cô gái trẻ mặc áo dài trắng đang đứng quay lưng lại. Tóc cô gái buông dài, phủ kín lưng và xung quanh là những đốm sáng lập lòe như đom đóm. Chị ơi, chị là ai? Trang run rẩy hỏi. Cô gái quay lại, nhưng khuôn mặt hoàn toàn trống rỗng, không mắt, không mũi, không miệng. Một luồng gió lạnh buốt thổi qua, mang theo tiếng cười khúc khích kỳ dị. Trang lùi lại, tim đập loạn xạ. Chúng ta giống nhau rồi Trang. Giọng nói vang lên trong đầu cô, kéo dài, như thể vọng từ đáy sâu của địa ngục. Bỗng, từ xa, những ánh sáng đỏ rực hiện lên như những ngọn lửa ma chơi. Chúng lượn lờ quanh Trang, ngày một tiến gần, rồi xoáy thành một vòng tròn như muốn nuốt chửng cô. Cô cố gắng chạy, nhưng đôi chân như bị ghì chặt xuống mặt đất. Tiếng cười lanh lảnh vang lên từ khắp mọi phía. Những bóng người vô hồn mà cô từng thấy trước đó giờ đây xuất hiện, nhưng gương mặt của họ biến dạng, méo mó, ánh mắt sáng rực đầy oán hận. Trang, đi theo chúng ta, cùng nhau rời khỏi nơi này. Trang hét lên, nước mắt tràn ra. Nhưng trong khoảnh khắc tuyệt vọng, cô chợt nhìn thấy một bóng dáng quen thuộc, bà nội của cô. Bà mỉm cười, ánh mắt hiền từ, giơ tay ra hiệu. Bà nội, bà cứu cháu với. Trang gào lên. Bà nội gật đầu, rồi chỉ tay về phía những bóng ma, cất giọng nghiêm nghị. Các ngươi, thả nó ra, nó không thuộc về các ngươi. Ánh sáng từ bà nội bừng lên chói lóa, đẩy lùi những bóng ma. Trang ngã quỵ xuống, hơi thở dồn dập. Khi cô ngẩng đầu lên, tất cả đã biến mất. Lúc đó, Trang tỉnh lại trong bệnh viện. Hóa ra cô là người duy nhất sống sót sau vụ tai nạn. Nhưng những gì xảy ra vẫn luôn ám ảnh cô, như một lời nhắc nhở rằng có những nơi không bao giờ nên bước vào. Sau khi tỉnh lại trong bệnh viện, Trang nghĩ rằng mọi thứ đã kết thúc. Nhưng không lâu sau, cô nhận ra những điều kỳ lạ vẫn tiếp diễn. Ban đầu chỉ là những giấc mơ lặp đi lặp lại về đoạn đèo tử thần, tiếng cười man dại và những bóng người mờ ảo trong màn sương. Một đêm, khi ánh đèn phòng bệnh vừa tắt, Trang nghe thấy tiếng bước chân nhẹ nhàng vọng lại từ hành lang. Cô ngồi bật dậy, trái tim đập nhanh. Tiếng bước chân dừng lại ngay trước cửa phòng. Trang nín thở, chờ đợi. Cánh cửa gỗ cũ kêu kẽo kẹt như có ai đó vừa đẩy nhẹ. Nhưng khi nhìn ra, hành lang hoàn toàn trống rỗng. Cô tự trấn an, cho rằng mình tưởng tượng. Nhưng ngay lúc đó, chiếc gương trong phòng bỗng mờ đi, như có ai thổi hơi vào. Một bàn tay in rõ trên mặt kính, rồi từ từ biến mất. Trang cảm thấy lạnh sống lưng. Sáng hôm sau, khi bác sĩ đến thăm khám, ông nhìn Trang với ánh mắt lạ lùng. Cháu có chắc không ai vào thăm cháu đêm qua chứ? Trang lắc đầu, bác sĩ chỉ vào tờ giấy đặt trên bàn cạnh giường cô. Vậy ai đã để lại thứ này? Trang cầm tờ giấy lên, chữ viết nguệch ngoạc. Đừng quay lại, đừng tìm hiểu. Nỗi sợ hãi bủa vây. Từ hôm đó, những hiện tượng lạ ngày càng rõ rệt. Mỗi khi Trang nhìn vào gương, bóng phản chiếu không khớp với động tác của cô. Đôi khi cô thấy một bóng trắng thoáng qua góc phòng hoặc cảm nhận được hơi lạnh sau gáy, như ai đó đứng sau lưng. Một buổi tối, khi Trang đang cố ngủ, cô nghe thấy giọng nói thì thầm bên tai. Chúng ta vẫn ở đây, cậu không thể thoát đâu. Trang bật dậy, ánh mắt hoảng loạn nhìn quanh. Căn phòng yên tĩnh đến đáng sợ, chỉ còn tiếng tích tắc của đồng hồ. Nhưng khi cô nhìn xuống chân giường, một bóng đen đang ngồi đó, đôi mắt đỏ rực nhìn cô chằm chằm. Cô hét lên khiến y tá chạy vào. Nhưng khi họ đến, bóng đen đã biến mất. Dù đã rời khỏi đoạn đèo, Trang nhận ra rằng lời nguyền chưa buông tha cô. Có thứ gì đó từ nơi ấy đã bám theo, không ngừng ám ảnh cô như muốn kéo cô trở lại. Trang không thể chịu đựng được nữa. Những hiện tượng kỳ quái ngày càng dày đặc, bóng ma và giọng nói cứ bám lấy cô mọi lúc mọi nơi. Cô biết mình không thể sống tiếp nếu không tìm cách giải thoát. Một ngày, Trang tìm đến bà Tám, một thầy cúng nổi tiếng ở quê. Nghe câu chuyện của Trang, bà Tám nhíu mày. Con đã bước vào cõi âm mà không biết. Có thứ từ nơi đó đang bám theo con. Phải cắt đứt sợi dây oán hận này trước khi quá muộn. Bà Tám yêu cầu Trang quay lại đoạn đèo tử thần để làm lễ. Dù sợ hãi, Trang biết đây là cơ hội cuối cùng để cô thoát khỏi cơn ác mộng. Đêm hôm đó, tại nơi xảy ra tai nạn, bà Tám thắp hương và vẽ những ký hiệu kỳ lạ lên đất. Mùi nhang trầm lan tỏa, nhưng không khí lại ngày càng lạnh buốt. Trang cảm giác như có hàng chục ánh mắt đang theo dõi mình từ trong bóng tối. Bà Tám bắt đầu tụng kinh, giọng bà vang vọng khắp không gian. Bỗng nhiên, ngọn nến trên bàn lễ phụt tắt, và từ trong màn sương, những bóng người từ từ hiện ra. Chính là những linh hồn oán hận mà Trang từng gặp. Các ngươi muốn gì? Bà Tám quát lớn. Một trong những bóng ma cất giọng trầm đục. Trả lại mạng sống cho chúng ta.
Bà Tám dõng dạc đáp, chúng nó không cố ý phá vỡ sự yên nghỉ của các ngươi. Hãy buông tha cho con bé. Linh hồn kia gầm lên, tạo ra một luồng gió mạnh hất tung mọi thứ. Nhưng bà Tám kiên quyết tiếp tục nghi lễ. Trang quỳ xuống chắp tay cầu nguyện. Cô nói, giọng run rẩy, tôi xin lỗi vì đã làm phiền các vị. Nếu mạng sống của tôi là cái giá phải trả, tôi sẵn sàng. Ngay lúc đó, một luồng sáng trắng chói lòa phát ra từ bàn lễ, xua tan bóng tối. Những linh hồn dần tan biến trong tiếng thở dài u uất. Khi ánh sáng lụi tắt, mọi thứ trở nên tĩnh lặng. Bà Tám gật đầu, trấn an Trang. Xong rồi con, chúng đã siêu thoát. Từ hôm ấy, Trang không còn bị ám ảnh bởi những bóng ma hay hiện tượng lạ. Nhưng cô luôn mang theo mình một bài học lớn. Có những nơi trốn và những điều huyền bí không dành cho người sống chạm vào.